Kính thưa quý vị, cứ mỗi khi nhắc đến căn bệnh ung thư là chúng ta luôn nghĩ đến dấu chấm hết cho cuộc đời. Thế nhưng thật kỳ diệu, hiện nay có một bài thuốc nam dược đã giúp cho hàng triệu bà con thoát khỏi cửa tử này. Bài thuốc do một cô lương y người dân tộc Dao bào chế ra từ 62 loại dược liệu quý khác nhau. Và ngay bây giờ, xin mời quý vị cùng chúng tôi đi xác thực thực hư xem bài thuốc đã mang lại sự sống cho rất nhiều người bị bệnh như thế nào. Xin mời. Lương y Trần Thị Hiền được người dân ví von như vị thầy thuốc khắc tinh của căn bệnh ung bướu. Với hơn 30 năm kinh nghiệm trong nghề, lương y Trần Thị Hiền đã cứu sống hàng ngàn người bệnh ung thư trên khắp mọi miền Tổ quốc, giúp bà con sống khỏe với căn bệnh ung thư. Từ nay, không cần kháng sinh, cắt mổ, xạ trị nguy hiểm nữa. Tiêu sạch khối u sau 2 tháng sử dụng, đưa bệnh nhân trở về từ cõi chết. Cô cảm thấy như chết đi sống lại. Giờ rất là yêu đời, lạc quan lắm luôn. Coi như cuộc đời cô những cái ưu phiền ngày xưa tan biến hết trơn rồi, trở lại sống cuộc đời mới. Cho tới bây giờ cô nghĩ là cô không có bệnh nữa, khỏe luôn, đi chơi du lịch hoài đi suốt luôn á. Bây giờ thì sức khỏe của cô tốt lắm, nhàn nhã lắm. Cứ sáng 5 giờ thức dậy là làm cà phê cà pháo, hai má con uống xong 6 giờ con cô nó đi làm, thì cô ở nhà một mình thì đọc sách rồi dọn dẹp nhà cửa, vậy rồi hãy đọc sách mà mỏi mắt thì coi tivi. Vậy đó, cứ thay phiên nha, vậy đó hết ngày thôi. Đây, bài thuốc của gia đình tôi thì nó chữa triệt để từ chân u và nó tiêu dần hết cái chân u, nó sẽ khỏi hoàn toàn và không tái phát lại. Khi sử dụng thuốc nhà tôi thì cái khối u nó tan dần và tiêu tận gốc, giảm cái chỉ số di căn. Dùng tới đâu thì sức khỏe ổn định tới đó, chậm mà chắc, ổn định lâu dài, không tái phát 10 đến 15 năm. Hầu hết thì các thể trạng bệnh tôi đều chữa được, tùy theo từng loại bệnh, chẳng hạn như là u nang này, u hạch này, u máu, u mỡ này, nhân tuyến giáp này. Những thể trạng bệnh đấy thì gần như là 90% là tôi đều chữa được khỏi. Còn riêng những ai mà bị u thận này, u dạ dày này, u gan này, thì cái đấy thì gia đình tôi sẽ tách riêng ra để chữa cho từng bệnh nhân. Tôi mới lấy tôi uống thì khoảng chừng 22 ngày là tôi không còn, cái ban ngày tôi không đau nữa, ban đêm tôi đau. Rồi khoảng chừng 1 tháng 4 ngày là tôi còn đau ít thôi ha. Tháng 4 ngày tôi uống gốc rồi đó thì lúc khối u tôi 65, nó gom lại khối u 65. Rồi cái khoảng chừng tháng 11, tháng 12 gì đó, lúc đó tôi gửi lại bác sĩ Long á, là xét nghiệm lúc khối u tôi còn 32, mà lúc nó xuống xơ gan. Đó, rồi từ từ cái nó còn một cái vết mờ, rồi sau còn nó hết luôn. Hai thứ này mới rất phấn khởi là gặp thầy gặp thuốc, thì là đến bây giờ là lên cân và khỏe hơn cái lúc chưa có bệnh. Đấy. Còn cái lúc mới mắc bệnh thì cứ nghĩ không chắc là sống. Bà con ai đang bị vấn đề về ung thư, u bướu, u ở các giai đoạn 1, 2, 3 hoặc giai đoạn 4, đã cắt mổ, xạ trị, có dấu hiệu di căn, suy kiệt cơ thể, đừng chần chừ, hãy gọi ngay cho tôi sẽ gọi tư vấn cho bà con đến khi bệnh ổn định mới thôi. Đông y chúng tôi thì chuyên chữa bằng thuốc nam, bằng thảo dược, hoàn toàn là thảo dược tự nhiên. Chữa là chữa tận gốc, không tái phát lại và khỏi triệt để luôn. Làm cái nghề y này thì nó phải có tâm, có đức. Bệnh nhân nào mà mình chữa được ấy, thì mình mới nhận chữa. Còn những cái bệnh nhân nào mà nó trong cái trường hợp mình cảm thấy mình không chữa được thì mình sẽ trả lời với bệnh nhân là không chữa được. Những ai mà đang bị các vấn đề về u này, như u gan này, u thận, u dạ dày này, u tuyến giáp, các loại hạch, các loại u máu, u mỡ, u ở các giai đoạn 2 hay 3 thì gia đình tôi đều có cái phác đồ để điều trị. Điều trị theo đúng cái phác đồ của nhà tôi thì cái khối u nó sẽ tan dần, và sau 7 đến 10 ngày thì cái sức khỏe nó đã khuyên giảm trở lại và bệnh nhân sẽ không bị tái phát sau 3 tháng sử dụng. Rất nhiều bệnh nhân đi mổ hoặc là hóa trị sau khi quay lại sử dụng thuốc nhà tôi 1 đến 2 liệu trình thì đi kiểm tra thì sức khỏe lại
khỏe trở lại và cái chân u nó đã tiêu dần rồi. Có những bệnh nhân là sử dụng đến 3 tháng là đi kiểm tra định kỳ thì cái chân u nó tiêu hết và cũng không tái phát trở lại nữa. Những cái bệnh nhân mà bị u lành ấy thì sử dụng thuốc nhà tôi chỉ cần 2 đến 3 tháng là cái chân u nó đã tiêu hết rồi. Đa số bệnh nhân mà bị u lành thì sử dụng thuốc nhà tôi là khỏi đến 8 đến 90%. Cái bệnh nhân mà giai đoạn 3, giai đoạn 4 ấy thì dùng thuốc nhà tôi thì nó sẽ giảm biến chứng và tác dụng phụ sau xạ trị. Cái bệnh u biếu hoặc là cái bệnh ung thư này thì nó rất là phức tạp. Cho nên là gia đình tôi bốc thuốc theo từng cái thể trạng bệnh của bệnh nhân. Và cái chế độ ăn uống của bệnh nhân là mình cũng phải căn chỉnh cho nó đúng và bốc cho nó đúng thuốc đúng bệnh cho bệnh nhân. Sau khi
Thank you.